Có bao giờ khi nhìn mặt sau của tờ tiền, quý vị thắc mắc rằng không biết công trình này là gì, nằm ở đâu và bây giờ ra sao không ạ? Và ở ngay thời điểm mình đang đứng ở đây cũng có hai địa điểm được in lên tờ tiền 50.000 của mình. Bên phải đây là Phu Văn Lâu và nhìn xa về phía bờ sông của mình đó là Nghinh Lương Đình đó. Khi mà đến Huế thì em thấy có rất là nhiều công trình khác đồ sộ và rất là đẹp. Nhưng mà tại sao lại không được đưa vào tiền mà Phu Văn Lâu và Nghinh Lương Đình lại được đưa vào vậy anh? Tuy nó không có to lớn như những công trình kiến trúc khác nhưng nó rất là quan trọng vì đây là nơi vua công bố và niêm yết các cái chiếu thư của mình. Ngoài ra thì đây còn là nơi để xướng danh và dán tên những người đã thi đậu tiến sĩ trong các cái triều vua Nguyễn đó em. À, thì ra nơi đây lại có một cái bề dày văn hóa lịch sử lâu đời đến như vậy. Giờ thì em đã hiểu là tại vì sao nơi đây lại được đưa vào trong tờ tiền 50.000 của chúng ta. Ngoài Phu Văn Lâu và ngoài Nghinh Lương Đình Dạ. thì Huế còn rất nhiều công trình kiến trúc đồ sộ khác, bao gồm cả Đại Nội, một trong những nơi mà chúng ta được biết đến là được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới đó em. Phu Văn Lâu nằm trong quần thể di tích cố đô Huế, phía trước Kỳ Đài, phía sau Nghinh Lương Đình, đối diện Ngọ Môn. Phu Văn Lâu được xây dựng với khung cột bằng gỗ liêm, 2 tầng mái lợp ngói hoàng lưu ly có hệ thống lan can bao xung quanh. Không gian tầng dưới hoàn toàn để trống. Ở phía sân trước của Phu Văn Lâu được bố trí 2 khẩu thần công tọa hai bên lâu hướng về chính giữa. Phu Văn Lâu là một di sản đặc sắc trong quần thể kiến trúc cố đô. Nghinh Lương Định tọa lạc ở bờ bắc sông Hương đối diện với Phu Văn Lâu. Nghinh Lương Định được xây dựng theo kiến trúc một gian 4 chái. Phía bờ sông Hương có bậc cấp dẫn xuống sông, khi xưa dành cho vua nghỉ ngơi hóng mát và lên thuyền du ngoạn sông Hương. Nghinh Lương Định và Phu Văn Lâu là sự kết hợp hài hòa giữa kiến trúc và cảnh quan thiên nhiên, tạo nên không gian thanh bình và lãng mạn, thu hút du khách đến để ngắm cảnh, cảm nhận vẻ đẹp lãng mạn của dòng sông Hương. Với ý nghĩa lịch sử, văn hóa và nét đẹp kiến trúc, nên Phu Văn Lâu và Nghinh Lương Đình đã được lựa chọn để in trên tờ tiền 50.000 của Việt Nam. Ngân ơi, bước vào trong Đại Nội thì cái cửa Ngọ Môn chính là nơi đầu tiên mà chúng ta thấy nó rất là kỳ vĩ đúng không? Dạ. Thì cổng ở phía giữa này, xưa chỉ có vua đi vào ở đây thôi. Thì bây giờ nó đã được đóng lại rồi và khách du lịch chúng ta khi đến với Huế thăm Đại Nội thì sẽ đi vào ở 2 cổng hai bên như em thấy này. Và hôm nay thì anh thấy khi em lựa chọn mang cho mình một cái trang phục áo dài đây thì anh thấy nó rất là có gì đó rất là hoài niệm luôn á. Dạ. Nhưng mà em thấy là không chỉ với riêng em mà với tất cả các du khách ở đây khi mà đến thì mọi người có lẽ đều cũng sẽ muốn mặc lên người mình một cái tà áo dài để thứ nhất là mang cái vẻ hoài niệm và thứ hai là phù hợp với lại kiến trúc ở nơi đây. Và những cái màu sắc của áo dài đó là càng làm tôn vinh lên cái vẻ hoài cổ cũng như là trang nghiêm ở cái cung thành của mình. Đúng rồi. Tà áo dài Huế, không gian thơ mộng ở đây nó đã trở thành chủ đề cho rất nhiều những tác phẩm thơ ca, cũng như là địa điểm đến yêu thích của những cái đoàn làm phim khi mà tìm về với mảnh đất cố đô đó em. Ngọ Môn là cổng chính nằm ở phía nam Đại Nội Huế, được xây dựng từ năm 1833. Về tổng thể, Ngọ Môn xây dựng theo kiến trúc kiểu Phức hệ, được chia làm 2 phần chính, gồm phần nền đài và lầu ngũ phụng. Lầu ngũ phụng được xây dựng bằng kết cấu gỗ, có thiết kế hình chữ U, giống với mặt bằng nền đài phía dưới, có 2 tầng. Lầu ngũ phụng có kiến trúc nguyên nga, hoành tráng, kết cấu bộ khung hoàn toàn bằng gỗ liêm, được trang trí hoa văn tinh xảo. Ngọ Môn ngoài chức năng là cổng chính ra vào hoàng cung, còn là lễ đài trong nhiều sự kiện trọng đại của triều Nguyễn.
Có thể nói, nơi đây là công trình hội tụ giá trị về lịch sử văn hóa và là đỉnh cao kiến trúc cung đình Huế. Đại nội Huế là một phần trong quần thể di tích cố đô Huế. Công trình này mang đậm dấu ấn văn hóa, lịch sử kiến trúc của triều Nguyễn. Rời xa đại nội nguy nga tráng lệ, chúng tôi vi vu đến chùa Thiên Mụ cổ kính, là một trong 16 công trình ở Huế được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào năm 1993. Ngân ơi, ở Huế thì có rất là nhiều chùa, và đây là ngôi chùa đầu tiên được xây dựng đó em. Nếu là một trong những ngôi chùa đầu tiên thì không biết là nó được xây dựng khoảng bao lâu vậy anh? Ngôi chùa Thiên Mụ thì nó được xây dựng ở những năm đầu tiên của thế kỷ thứ 17 đó em. Thế kỷ thứ 17, vậy là cũng được 4 thế kỷ rồi. Hẳn đây là một ngôi chùa rất là cổ kính. Khi nãy ấy, từ đại nội đi với anh qua chùa Thiên Mụ thì em thấy con đường của mình đi rất là thơ mộng, với rất là nhiều cây xanh ở hai bên. Và đúng là ngôi chùa cổ kính này thì con đường đến thì nó cũng mang rất là nhiều hoài niệm, đúng không anh? Đúng rồi đó em. Thì ngoài cái con đường mà anh đang đi từ lúc nãy á, thì du khách đến với Huế cũng có một cái sự lựa chọn khác, đó là đi thuyền trên sông Hương. Thả mình trên dòng Hương lững lờ và đến với một trong những cái ngôi chùa cổ kính nhất của cái vùng đất cố đô này, cũng là một trải nghiệm rất đáng thử đó em. Ôi, nếu như mà được đi thuyền thả mình trên những dòng sông, sau đó là chúng ta tới một ngôi chùa cổ kính như thế thì đúng là một trải nghiệm rất là tuyệt vời anh ha. Đó là lý do vì sao mà chùa Thiên Mụ cũng như đại nội Huế là một điểm đến mà gần như sẽ luôn xuất hiện trong lịch trình của mọi người, dù là khách Việt Nam hay là khách quốc tế, mỗi khi có dịp đi ngang qua miền đất miền Trung này. Dạ đúng rồi, em cũng có một vài người bạn á, thì khi mà người ta đến đây á, thì một á là đại nội, còn hai là chùa Thiên Mụ. Đây là hai địa điểm mà không thể nào thiếu khi mà đến với Huế. Đúng rồi đó, đó là lý do vì sao mà hôm nay anh sẽ đưa em từ đại nội đến với chùa Thiên Mụ, không bỏ sót bất cứ một điểm nào, đúng không? Như vậy thì vinh hạnh quá. Thôi bây giờ hai anh em mình cùng vào vãn cảnh chùa nha. Là ngôi chùa cổ nổi tiếng nhất xứ Huế, được xây dựng từ năm 1601 trên đồi Hà Khê. Phía trước là dòng sông Hương với các quần thể kiến trúc Tháp Phước Duyên, Điện Đại Hùng, Điện Quan Âm, khu mộ tháp. Bao quanh là bức tường thành bằng đá vững chãi. Tháp Phước Duyên nằm ngay sau khu vực cổng, là điểm nhấn nổi bật của chùa. Tháp được xây dựng trên nền hình bát giác cân với 8 mặt cao 21 m, gồm 7 tầng. Mặt chính của tháp hướng về phía nam, nơi có dòng sông Hương thơ mộng. Xung quanh tháp Phước Duyên có 5 nhà bia và một nhà chuông trưng bày Đại Hồng Chung. Nhiều người ví rằng tiếng chuông Thiên Mụ được ví như linh hồn của xứ Huế, vang vọng bên dòng sông Hương, gieo nhớ thương trong lòng người dân và du khách khi đến với cố đô. Khi dạo bước trong khuôn viên chùa, chúng tôi có cảm giác trong lành thanh tịnh. Tự tay chạm vào quần thể di tích được công nhận là di sản văn hóa thế giới, chúng tôi như cảm nhận rõ dư âm của lịch sử. Anh Thi ơi, hồi nãy lúc mà mình mới vào chùa em nhớ là anh có nói ngoài đường bộ ra thì du khách cũng có thể đến đây bằng du thuyền, đúng không anh? Đúng Vậy rồi. thì không biết thì từ chùa Thiên Mụ mình có thể đi thuyền đến những nơi nào anh ha? Cái không gian buổi chiều khi mặt trời nó xuống á, thì dòng Hương nó trở nên rất là thơ mộng. Dạ. Và đây là một cái cảnh quan mà không phải nơi nào cũng có được. Vì vậy ngay từ cái điểm xuất phát bến thuyền mình đây, ngay bên cạnh chùa Thiên Mụ, chúng ta có thể đi đến rất là nhiều nơi. Và một trong số đó chúng ta sẽ thả mình theo dòng Hương trôi êm đềm về phía cầu Tràng Tiền, cũng là một trong những điểm đến mà du khách Huế rất muốn được đến để chụp ảnh và check in ở đó. Wow. Em có muốn thử không? Dạ có chứ, em là một người rất là thích những cái cảnh tượng trữ tình cũng như là thơ mộng, nên là chắc chắn là em phải thử những cái trải nghiệm đó rồi. Vậy thì hôm nay em đến đúng nơi rồi đó. Đi với anh nào. Dạ.
Sông Hương Huế có chiều dài khoảng 80 km, bắt nguồn từ dãy núi Trường Sơn Đông. Nước sông màu xanh ngọc, ven sông là những công trình kiến trúc, cây xanh, góp phần tạo nên vẻ đẹp thơ mộng cho dòng sông. Như nãy nói với em á Ngân, khi mà mình thả mình trên dòng Hương xuôi theo khu vực từ chùa Thiên Mụ đi về, mình sẽ thấy được Ngân Lương Đình này và Phu Vân Lâu, những cái địa điểm rất là đẹp mà nãy chúng ta có tâm á. Thì ra bây giờ là em có thể nhìn được hai nơi đó bằng một cái góc nhìn rất là khác. Rất nhiều cảnh quan, kiến trúc và di sản văn hóa nổi tiếng hội tụ ở hai bên bờ sông. Dòng sông Hương được ví như một dải lụa mềm mại, làm cho xứ Huế trở nên thơ mộng và trữ tình hơn. Đi thuyền rồng trên sông Hương để thưởng thức trọn vẹn vẻ đẹp của dòng sông này là một trong những trải nghiệm hấp dẫn khi đến với Huế. Ngân ơi, anh biết là em đã đi qua rất là nhiều con sông với những cái nơi có đôi bờ hai bên rất là đẹp. Thì anh thấy khi mà thả mình trên dòng Hương của Huế, cái cảm giác của em nó như thế nào? Thật sự thì cảm giác của em rất là khác so với khi mà em thả mình ở trên những cái dòng sông mà những nơi em từng đến. Khi mà ở Huế thì em thấy con người cũng như là cảnh vật ở đây rất là nên thơ cũng như là yên bình, cho nên là làm cho bản thân của em cũng cảm thấy là mình sống chậm lại hơn một chút, chứ không có vội vã hay là nhộn nhịp giống như là ở những thành phố kia. Và đặc biệt đó là khi mà đi trên dòng sông này á, thì hai bên không hề có những cái ngôi nhà cao tầng giống như là những nơi khác, mà hai bên chỉ có cây, cho nên là mang lại cho em một cảm giác rất là trong lành. Rất là thiên nhiên đúng không? Dạ đúng rồi. Rất là nhiều người họ nói cái con sông Huế mình đây á, nó đại diện cho cái con người Huế luôn. Khác với những con sông khác, nó có sự dữ dằn, lúc thì nó chảy nhanh, lúc chảy chậm, nhưng con sông Huế nó rất là nhẹ nhàng. Dạ. Nó âm thầm và nó cứ lững lờ như vậy đó em. Dạ. Bởi vậy khi đến với Huế thì em cũng muốn là bản thân mình sống một cách yên bình và sống chậm lại, để mà giống như có một cái nốt trầm ở trong cuộc sống của mình. Khác với những thành phố tấp nập khác thì ở Huế mọi thứ nó trở nên nhẹ nhàng hơn, Dạ. êm đềm hơn. Vào mỗi thời gian nhất định, dòng sông Hương mang những vẻ đẹp khác nhau. Ban ngày, dòng sông màu xanh ngọc bích, còn khi hoàng hôn buông xuống, dòng sông Hương lại đổi màu vàng cam. Như nãy là anh có hứa với em đó, là lúc mình ở chùa Thiên Mụ thì mình sẽ đi thuyền vào buổi chiều hoàng hôn trên sông Hương. Và đây là chiếc cầu mà anh muốn giới thiệu với em. Cầu Tràng Tiền 6 vài 12 nhịp. Wow. Là một trong những chiếc cầu đẹp nhất của thành phố Huế. Dạ. Thật sự thì em cũng cảm thấy rất là may mắn khi mà ngày hôm nay có được dịp để mà anh dẫn em lên ngồi trên con thuyền này, thả mình trên dòng sông để có thể ngắm nhìn cây cầu Tràng Tiền một cách gần như vậy. Cảm xúc rất là khó tả. Hình như là cây cầu này cũng có khá là lâu rồi đúng không ạ? Cầu này cũng trải qua cái quá trình hình thành lịch sử đã cũng hàng trăm năm đó. Từ lúc xưa đến lúc mà nó bị phá hủy và được trùng tu lại thêm một lần nữa thì nó vẫn mang cái hình hài gần như là y nguyên so với lúc đầu nó được dựng lên. Và chiếc cầu này vào buổi tối thì nó mang một cái vẻ đẹp rất là khác. Nó khác xa so với cái sự yên bình vào mỗi bữa ngày. Buổi tối chúng ta sẽ thấy được cầu Tràng Tiền này với rất là nhiều màu sắc. Mỗi một nhịp cầu sẽ mang một màu sắc khác nhau. Nó như là chiếc lược cài lên mái tóc, là cái dòng sông Hương của mình á, của người con gái Huế vậy đó. Ôi, thì ra là có ý nghĩa như vậy. Thật sự thì khi mà đến với Huế thì cái điều mà em ấn tượng đó là người dân ở Huế cũng như là những kiến trúc ở Huế đều giữ nguyên vẹn những cái nét cổ kính hoài niệm, cũng như là hầu như là giữ lại những cái kiến trúc ngày xưa, cho nên là khi mà du khách đến với Huế thì chắc chắn là sẽ có những cảm xúc rất là bồi hồi, mang đầy dấu ấn lịch sử của Việt Nam. Đúng rồi. Cả dọc miền Trung chúng ta có rất là nhiều những thành phố trẻ. Đến với những thành phố trẻ chúng ta tìm kiếm được cái sự năng động nhộn nhịp ở đó, và khi trải qua những cung bậc cảm xúc mới mẻ đó, chúng ta về với Huế và lắng động ở đây với những cái không gian kiến trúc cổ xưa, với cái góc nhìn người Huế hài hòa, và nó đi sâu vào trong tâm khảm của mỗi một người. Đó là cái sự nhẹ nhàng từ sâu lắng trong tâm hồn đó em. Cầu Trường Tiền hay còn gọi là cầu Tràng Tiền hoặc cầu Thành Thái được xây dựng từ thế kỷ 19, bắc qua dòng sông Hương, nối liền hai bờ bắc nam của thành phố Huế. Đây là cây cầu đầu tiên ở Huế bắc qua sông Hương, nằm sát đại nội Huế. Cầu Trường Tiền được thiết kế với kiến trúc cổ điển mang phong cách Pháp.
Cây cầu bình dị, mềm mại bắc qua dòng sông Hương là bức tranh non nước hữu tình của xứ Huế. Khi màn đêm buông xuống, cầu Trường Tiền được thắp sáng bởi hàng ngàn bóng đèn, tạo thành một bức tranh lung linh và lãng mạn. Hình ảnh cây cầu duyên dáng soi bóng xuống dòng sông Hương, làm cho dòng sông như được phủ lên tấm thảm ánh sáng màu lung linh. Những con thuyền nhẹ trôi trên dòng sông khiến cho khung cảnh càng trở nên rực rỡ. Sông Hương và cầu Trường Tiền là địa điểm du lịch hấp dẫn, thu hút nhiều du khách khi đến Huế bởi vẻ đẹp duyên dáng thơ mộng. Vẻ đẹp của cầu Trường Tiền không chỉ là địa điểm thu hút du khách khi đến với Huế, mà còn mang ý nghĩa của lịch sử và văn hóa. Hình ảnh cầu Trường Tiền và mái lầu ngũ phụng của Ngọ Môn trở thành biểu tượng đặc trưng của Huế. Như nãy nói với em lúc mình ở thuyền á, thì khi màn đêm buông xuống là chiếc cầu Trường Tiền ở sau lưng chúng ta sẽ rực rất là nhiều màu sắc, đúng không? Dạ, em cảm thấy rất là bất ngờ, bởi vì em nhớ là lúc chiều anh có nói là khi mà màn đêm buông xuống và những ánh đèn rực lên á, thì trong cái cầu Tràng Tiền sẽ giống như là những cái chiếc lược mà cài lên mái tóc của người con gái. Thì em thật sự là thấy rất là giống. Và khi mà em đến với thành phố Huế, ngoài những cái kiến trúc mang đậm tính chất cổ kính, thì em còn bất ngờ với mỗi khung giờ trong ngày á, thì thành phố Huế lại mang những cái vẻ đẹp khác nhau, khiến cho những người lần đầu tiên đến Huế như em á đều có những cái cảm giác rất là bồi hồi khó tả. Đó là lý do vì sao mà rất nhiều hình ảnh đẹp của Huế được đưa vào trong thơ ca, nhạc họa. Vì mỗi một người nghệ sĩ khi có dịp đến với mảnh đất miền Trung yêu thương này đều rất là dạt dào cảm xúc đó em. Riêng bản thân em cũng cảm thấy là thành phố Huế là một nơi rất là lãng mạn và trữ tình. Bởi vì vậy cho nên là đến bây giờ em đã hiểu tại vì sao mà mảnh đất Huế lại mang những cái nguồn cảm hứng rất là lớn cho những người thi ca và nghệ sĩ như vậy. Rất là cảm ơn anh Thiên ngày hôm nay vì đã đồng hành cùng em đi tham quan thành phố Huế, để cho em cảm nhận được nhiều hơn về thành phố Huế mộng mơ và cho em biết thêm được nhiều điều về nét đẹp văn hóa lịch sử của thành phố Huế. Nếu mà có dịp về đây một lần nữa thì dù em đi một mình hay đi với bạn bè của em, ở đây sẽ còn rất nhiều điều thú vị mà anh muốn giới thiệu với em với tất cả mọi người đó. Anh hứa nha. Chắc chắn. Rất cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành cùng Vivo Việt Nam. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở những chương trình tiếp theo.